post now. Yeah. Everybody, you can repeat after me. This is seeking refuge in Tam Bảo. Yeah. Bây giờ thì mọi người cùng lắng nghe, rất là chú ý lắng nghe thầy và lặp lại theo lời thầy. Đây là lời nguyện quy y Tam Bảo. Buddham Sharanam Gacchami Dharamam Sharanam Gacchami Buddham Sharanam Gacchami Dharamam Sharanam Gacchami Sangham Sharanam Gacchami. So this is how you seek refuge in Sanskrit. So every day, every time we start the class, we start with seeking refuge in Buddha, Dharma and Sangha. Yeah. Vừa xong thì chúng ta đã tụng cái lời kệ quy y Tam Bảo, Phật Pháp Tăng bằng tiếng Sanskrit, là tiếng Ấn Độ cổ. Mỗi một khi mà trước khi bắt đầu vào bài học Pháp thì chúng ta cũng tụng cái lời kệ quy y Phật Pháp Tăng như vậy. So now you can see on my screen, this is what I'm going to teach during this 1 month. Các quý vị đạo hữu có thể nhìn thấy trên màn hình mà thầy đang chia sẻ là những cái nội dung bài học mà thầy sẽ giảng dạy cho quý vị trong vòng 1 tháng tới đây. So this is probably 4 weeks. So every week we will have 2-day classes, and then you can see in the schedule that every week, the first week will be I will be introducing something new to you, and then second day we will be practicing together. I guide and we practice together. Yeah. Như vậy quý vị có thể nhìn thấy là trong vòng 4 thời gian là 4 tuần, thì mỗi một tuần là sẽ có 2 buổi vào tối thứ 3 và tối thứ 5. Và quý vị có thể thấy rằng là thường là vào tối thứ 3 thì thầy sẽ dạy những cái nội dung kiến thức mới cho quý vị, và tối thứ 5 thì thầy sẽ hướng dẫn quý vị thực hành. Như vậy là kết hợp cả lý thuyết và thực hành trong vòng 1 tuần, trong kéo dài suốt 4 tuần. So today is the first day. From the first day itself, I'm saying this: you have to prepare to practice. I will be guiding you. Everybody, you want to take notes, you can prepare to take notes in books or in iPad or laptop, whatever you are comfortable, you can prepare that. And then you can take notes. I will be guiding you. Then in the second day, we will not use any materials, any books or pen or anything, but we will sit together and practice together. So you can commit this time only to the practice, so then you will probably improve your practice. Quý vị có thể thấy rằng là cái buổi tối thứ 3 thì thầy sẽ giảng về lý thuyết, thì quý vị có thể sẽ chuẩn bị những cái quyển sách, quyển vở để ghi chép cũng như là bút, hoặc là quý vị có thể chuẩn bị máy tính xách tay hoặc là iPad để ghi chú lại cái lời giảng của thầy, để quý vị có thể chuẩn bị cho bản thân mình cũng như là nghiên cứu thêm. Sau đó thì đến buổi tối thứ 5 thì chúng ta sẽ không cần dùng bút mực gì nữa cả, không cần bất cứ một cái tài liệu gì, mà chúng ta chỉ ngồi cùng nhau để thực hành vào tối thứ 5 thôi. Thầy cũng sẽ hy vọng rằng là quý vị sẽ cam kết tham gia cái khóa học này, và quý vị sẽ cải thiện được cái sự thực hành giáo pháp của mình trong vòng 1 tháng tới. Yeah, and then expect that I will share so many materials to you. I'm not going to share anything to you. I am going to make you work.
I'm not going to work for you. I will guide you, but you have to work yourself. That is how Buddhism is. If we leave the Buddhism in theoretical understanding only for the intellectual entertainment, then Buddhism will not bring any benefit to you. Buddhism has always been a practical religion. If you practice, then there will be Buddhism. If you don't practice, but you are so enjoying something very deep philosophical things, then Buddhism is not bringing any good to you. So that's why from the beginning itself, you remember that I'm going to make you practice. Yeah. Nếu như mà quý vị trông chờ rằng là tôi sẽ chia sẻ rất là nhiều tài liệu, rất là nhiều văn bản kinh điển hay là nghi quỹ các loại cho quý vị thì quý vị sẽ không nhận được những điều đó, mà tôi sẽ chỉ chia sẻ rất là ít thôi. Phần lớn là chúng ta sẽ thực hành. Bởi vì là nếu mà quý vị Phật Pháp, đối với Phật Pháp, nếu mà quý vị chỉ có những cái tri thức về lý thuyết thôi, có những cái trí tuệ hoặc là hiểu biết về mặt lý thuyết thôi mà không có thực hành, thì đó không phải là Phật Pháp thực sự. Mà Phật Pháp thực sự phải là cái dựa trên nền tảng thực hành. Do vậy là cái khóa học này của chúng ta là khóa học về thực hành, chứ thầy không làm thay cho quý vị, thầy không soạn giáo án thay cho quý vị, mà quý vị cần phải thực hành dựa trên nền tảng cái sự hướng dẫn của thầy. Và nếu như mà quý vị chỉ là những người rất giỏi lý thuyết, giỏi triết học Phật giáo mà quý vị lại không hề thực hành thì trên thực tế thì Phật Pháp cũng không mang lại giá trị nhiều cho quý vị. Do vậy là quý vị cần phải thực hành, chứ không phải là chỉ giỏi về lý thuyết Phật giáo. Buddha has also said that means I will show the way to enlightenment, but enlightenment only depends on yourself. Which means that Buddha will show the way, how to practice, what to practice, everything will be taught by Buddha. But you just listen to that and you don't practice, you are never going to get to the enlightenment. If you really want to get to the enlightenment, then practice is the only key which can make you complete enlightenment. Thầy muốn chia sẻ cái lời dạy của Đức Phật. Bản thân Đức Phật thì đã dạy chúng ta rằng là Đức Phật sẽ chỉ cho chúng ta con đường để đạt được đến giác ngộ. Đức Phật sẽ chỉ cho chúng ta cái cách thức làm như thế nào, thực hành như thế nào và thực hành cái gì. Tức là Đức Phật đã chỉ cho chúng ta con đường. Nhưng mà bản thân Đức Phật cũng dạy chúng ta rằng là con đường duy nhất để đạt đến giác ngộ đấy là phải thông qua thực hành. Còn nếu mà chúng ta không thực hành thì chúng ta không có con đường nào để đi đến giác ngộ được cả. Do vậy cách thức duy nhất để đạt đến giác ngộ đấy là chúng ta phải thực hành, và thực hành là con đường duy nhất để dẫn chúng ta đến giác ngộ, còn không có con đường nào khác cả. And then now you see the situation of this Vajrayana Buddhism in Vietnam. It is still at the early, very, very early stage, right? And we are the people who are going to establish this Buddhism in Vietnam. So from the beginning itself, we need to be very, very careful. If not, then any kind of religion that is very easy to mix up with so many superstitions, so many worldly beliefs. These are very easy to mixed with the pure Buddhism. So that's why from the beginning itself, we need to be very, very careful. And also one thing is that in one way, Vietnam is very, very fortunate that many great masters, great Rinpoches, great Khenpos from all over the world come to Vietnam to teach. So in that way, we are very lucky to receive these kind of teachings. But are we really practicing those very sacred, very profound, very holy teachings? We need to look at that, right? We receive lots of teachings
but we don't practice, and then we confuse ourselves. We don't have a very good base. We don't have a very good foundation. So therefore we need to create the foundation very, very solid, very strong foundation. We have to lay that. So in this 1 month, 4 weeks time, we are going to lay that foundation. Khenpo. Yeah. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy cái hoàn cảnh hay là cái tình huống hay là cái trạng thái của Phật giáo Kim Cang Thừa ở Việt Nam. Có thể nói là Phật giáo Kim Cang Thừa đang ở cái giai đoạn đầu, giai đoạn sơ khai ở Việt Nam, có đúng không ạ? Chúng ta là những người có thể gọi là chúng ta là những người gọi là khởi đầu, những người mà thiết lập cái nền tảng của Phật giáo Kim Cang Thừa ở Việt Nam. Như vậy là chúng ta đang ở giai đoạn khởi đầu, chúng ta càng phải cẩn thận hơn, chúng ta càng phải cẩn thận hơn. Tại sao lại như vậy? Bởi vì nếu như mà chúng ta không cẩn thận thì chúng ta sẽ lẫn lộn giữa Phật giáo, đặc biệt là Phật giáo Kim Cang Thừa, với những cái niềm tin gọi là siêu nhiên, rồi những cái lực lượng thần linh bí hiểm, những cái lực lượng gọi là siêu siêu tâm linh khác, và chúng ta lẫn lộn tất cả những cái hiện tượng tâm linh khác với Phật giáo một cách thuần túy. Và như vậy thì chúng ta với tư cách là những người mà thiết lập cái nền tảng của Phật giáo Kim Cang Thừa ở Việt Nam thì chúng ta càng phải thận trọng, càng phải cẩn trọng hơn. Và trong cái thời gian vừa qua thì chúng ta có thể nói một điều rằng là Việt Nam đã rất là may mắn khi mà Việt Nam đã được đón chào rất là nhiều các bậc đại đạo sư, các bậc Rinpoche, các bậc Khenpo, rồi các bậc thầy rất là lớn đã từ khắp nơi trên thế giới đến với Việt Nam và truyền trao những cái giáo pháp hết sức là chân quý cho các Phật tử Việt Nam. Như vậy chúng ta có thể nói rằng là người Việt Nam đã rất may mắn khi mà được nhận rất nhiều cái giáo pháp chân quý như vậy. Tuy nhiên phải nói một cách thực thà rằng là trong số những cái người mà được nhận, được truyền trao những cái giáo pháp vô cùng là chân quý, giáo pháp vô cùng là sâu sắc, giáo pháp vô cùng là linh thiêng như vậy, thì cái số lượng người mà thực sự là thực hành giáo pháp một cách nghiêm túc thì lại không có nhiều. Và chúng ta, bản thân chúng ta lại lẫn lộn giữa giáo pháp Kim Cang Thừa với những cái niềm tin khác, khi mà chúng ta có những cái ngày không may mắn hoặc là chúng ta không có những cái điều như ý. Và như vậy thì chúng ta không có một cái nền tảng vững chắc về Phật giáo Kim Cang Thừa. Do vậy là chúng ta cần phải cùng nhau tạo ra một cái nền tảng vững chắc như vậy. Như vậy thì trong vòng 1 tháng tới, trong vòng 4 tuần tới thì cùng nhau chúng ta sẽ tạo ra một cái nền tảng, một cái nền móng rất là vững chắc về Phật pháp và Phật giáo Kim Cang Thừa. Khenpo. So in this 1 month we are going to study and practice about Deity Yoga. Deity Yoga is a very, very big subject in Vajrayana Buddhism. You will know, okay. So what is Deity Yoga? You can see this, my screen, right? Yeah. So Deity Yoga means any kind of practice, just like Metara, Kontyam, or any kind of Buddha or Bodhisattva that you do visualization, you do chanting mantras. These are all included in Deity Yoga. And it is not only that, Deity Yoga is not only chanting mantra and visualizing any kind of some kind of Buddha or Bodhisattva, but the real meaning of Deity Yoga, here the Deity Yoga, you can break the word into two, deity and yoga. Deity is kind of a god, but this god, the word god is very, very confusing because it comes from Christianity, right? So when the other religion, they say God, they suddenly immediately think about some kind of a creator. But in Buddhism, it is not like that. In Buddhism, God is just another being, same like human being, us human being, right? Human being is a being
animal is also a being, same like that, God is also another being. But here, Deity Yoga doesn't mean that God. Deity here means a Buddha or Bodhisattva who has already completely removed, purified all the suffering and suffering's causes, just like Thamsansi, all the defilements have already been purified. That is the purification aspect. Okay? And then completion aspect. What did they achieve? They have already achieved all the good qualities, just like compassion, love, equanimity, wisdom, all these enlightened qualities they have already achieved entirely, completely. They have already completed. So that is called a deity, just like Metara, just like Kontheam Botat. These are called deities. Yeah. Yeah. Ở đây thì chúng ta trong vòng một tháng thì chúng ta sẽ cùng nhau học tập, nghiên cứu về pháp tu, hay là còn gọi về đạo sư du già đạo sư, hay là đạo sư du già. Chúng ta sẽ cùng nghiên cứu pháp tu đạo sư du già ở trong bổn tôn du già ở trong Kim Cang Thừa. Xin lỗi là bổn tôn du già, Deity là bổn tôn trong Kim Cang Thừa. Thì các bạn sẽ hiểu được thì bổn tôn du già là cái gì, nghĩa là gì. Ở đây thì chúng ta cũng biết được rằng là Deity ở đây, cái từ Deity có nghĩa là bổn tôn. Bổn tôn ở đây thì có thể là bất cứ một cái vị Phật, vị Bồ Tát nào, chẳng hạn như là Đức Mẹ Tara, hoặc là Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, hoặc là bất cứ một vị Phật hay một vị Bồ Tát nào. Và khi mà thực hành pháp tu bổn tôn du già thì chúng ta sẽ thực hành quán tưởng, chúng ta sẽ tụng tâm chú, và chúng ta sẽ thực hành các cái hoạt động pháp, hoạt động khác như là quán tưởng, như là tụng chú và một số cái hoạt động khác. Và đặc biệt là khi mà chúng ta hiểu được một cách đúng đắn thế nào là bổn tôn du già, ở đây thì chúng ta phải chia hai cái từ. Một cái từ là Deity tức là bổn tôn, và cái từ thứ hai là yoga tức là du già. Ở đây thì chúng ta dịch cái từ Deity ở đây ra tiếng Anh thì có nghĩa là từ God. God ở đây thì chúng ta ngay lập tức là chúng ta liên tưởng ngay đến những cái vị thần linh của thế gian, bởi vì cái từ God này là từ vay mượn từ đạo Thiên Chúa giáo. Khi mà chúng ta nghĩ đến thần linh của các cái đạo khác, của các cái tôn giáo khác, thì ngay lập tức là chúng ta sẽ nghĩ đến những cái đấng sáng thế, đấng sáng tạo, những người mà thiết lập ra cái thế giới này. Tuy nhiên thì trong Phật giáo thì khi mà chúng ta nói với các vị thần linh thì lại không hoàn toàn theo nghĩa như vậy, mà chúng ta nói đến các vị thần linh thì có nghĩa là thần linh cũng là những chúng sinh tương tự như con người, vẫn còn đang ở trong lục đạo luân hồi. Chẳng hạn như là chúng ta nói đến con người thì con người cũng là chúng sinh, nói đến động vật, súc vật thì động vật cũng là chúng sinh. Và như vậy thì cái nghĩa của từ thần linh thì thần linh cũng là một trong 6, tức là chúng sinh ở trong lục đạo luân hồi. Và như vậy thì ở đây thì chúng ta không nói cái từ Deity tức là từ bổn tôn theo cái nghĩa là thần linh thế gian như vậy, mà cái từ Deity ở đây tức là khi mà chúng ta dịch ra thì chúng ta phải hiểu rằng là họ không phải là những thần linh thế gian, mà họ là những vị Phật, vị Bồ Tát, tức là các bổn tôn ở đây của chúng ta là các vị Phật, các vị Bồ Tát. Ở đây thì có hai cái đặc tính để phân biệt thế nào là một vị bổn tôn của chúng ta. Một vị bổn tôn đấy, thứ nhất phải là những người mà đã hoàn toàn là loại trừ được những cái khổ đau trong cái cuộc đời, tức là khổ đau của luân hồi, tức là đã tịnh hóa được cái nguyên nhân mà dẫn đến khổ đau. Và những cái nguyên nhân dẫn đến khổ đau là cụ thể ở đây là cái gì? Đấy là tham, là sân, là si, chúng ta hay còn gọi là tam độc, tức là đã tịnh hóa hết tất cả những cái nguyên nhân dẫn đến khổ đau như là tam độc. Rồi tất cả những cái gọi là nhiễm ô, những cái cảm xúc nhiễm ô khác
thì đều đã được tịnh hóa, đã được thanh tịnh một cách rất là rõ ràng. Cái khía cạnh thứ hai, tức là chúng ta vừa nói đến là cái khía cạnh tịnh hóa của các vị bổn tôn. Và các khía cạnh thứ hai để phân biệt thế nào là một vị bổn tôn, đấy là cái sự mà hoàn toàn, cái thành tựu giác ngộ. Những cái vị bổn tôn phải là những người mà đã hoàn toàn đạt được sự giác ngộ, đạt được tất cả những cái sự những cái phẩm tính cao quý của một vị Phật, của một vị Bồ Tát. Chẳng hạn như đấy là một vị bổn tôn có đầy đủ cái lòng từ bi, cái lòng yêu thương và phải có đầy đủ cái trí tuệ của một vị bổn tôn. Thì như vậy cái khía cạnh thứ hai của một vị bổn tôn đấy là các vị phải đạt được hoàn toàn những cái chứng ngộ về mặt trí tuệ, cũng như là các phẩm tính cao quý như là lòng từ bi, lòng yêu thương chúng sinh. Thì như vậy thì chúng ta phải hiểu rằng là bổn tôn ở trong Kim Cang Thừa Phật giáo là những vị Phật, là những vị Bồ Tát có đầy đủ các cái phẩm tính tốt đẹp của chư Phật, chư Bồ Tát, cũng như là những người đã chứng ngộ hoàn toàn. Ví dụ với các vị bổn tôn chẳng hạn như là Đức Mẹ Tara, Đức Quán Thế Âm Bồ Tát là những vị bổn tôn mà chúng ta rất là quen thuộc. Khenpo. Okay, so this is the outer aspect of deity. Okay, in this aspect we perceive deity as something, someone who is outside us, right? We perceive Metara as someone who is giving the blessing of wealth and babies, Kontheam Botat as the deity who gives the blessing of compassion. So that is, we perceive the deity outside us. If you go a little deeper, there is also an inner aspect of deity. The inner aspect is that we already have seen, right? The purification and completion, right? You purify all the defilements, suffering, and you complete all the good qualities, Chitwe, and so on and so forth. This is the inner aspect of deity. This, if you go by this way of understanding, then deity is not outside. Deity is in every sentient being, from a small insect just like ant to the king of a god, a king of gods. All the sentient beings equally have this possibility. Possibility for what? The possibility to purify all the defilements and the bad karmas, akusalas, and complete all the good qualities, chiture and compassion and all that. So that possibility is in each and every sentient beings. So by that meaning, then deity is not something outside. Deity is already ourselves. We are all deity, but deity in us is just a possibility, not a complete deity. When we purify all the negatives and complete all the positives, then our inner deity will reflect as outer deity. That is the inner meaning of deity. Yeah, ở đây chúng ta rất là chú ý lắng nghe ạ. Ở đây thì thầy ở cái phần vừa ở trên thì thầy đã giảng cho chúng ta về thế nào là định nghĩa, có thể hiểu định nghĩa thế nào là bổn tôn. Nhưng mà ở phần ở trên thì thầy mới giảng là cái khía cạnh bên ngoài của bổn tôn, thế nào là cái khía cạnh các cái phẩm tính bên ngoài của một bổn tôn. Thông thường là chúng ta thường nhận thức bổn tôn ở cái bề mặt bên ngoài, giống như là chúng ta nhận thức về mẹ Tara chẳng hạn, là mẹ Tara là người thường đến cứu trợ chúng ta những lúc mà chúng ta khó khăn gian khổ. Rồi Đức Quán Thế Âm Bồ Tát thì thường là đến giúp đỡ chúng ta vì cái lòng từ bi của Ngài chẳng hạn. Thì chúng ta nhận thức về các vị bổn tôn ở khía cạnh bên ngoài như vậy, giống như là những cái thực thể mà chúng ta có thể nhận thức rất là rõ như vậy. Nhưng mà nếu mà chúng ta đi sâu hơn một chút nữa, chúng ta đi sâu hơn nữa thì chúng ta sẽ đi vào khía cạnh
gọi là bên trong, hay còn gọi là nội bổn tôn. Ở phía ngoài là ngoại bổn tôn và bên trong là nội bổn tôn. Khía cạnh bên trong của bổn tôn là chúng ta thấy rằng là chúng ta nhìn thấy rằng các vị bổn tôn của chúng ta nhận thức được rằng các vị bổn tôn đều là những người mà đã tịnh hóa được tất cả những cái nhiễm ô, tất cả những cái uế tạp, tất cả những cái khổ đau và nguyên nhân dẫn đến khổ đau. Và cái khía cạnh thứ hai là chúng ta nhận thức được là bổn tôn là những vị mà đã hoàn toàn đạt được những cái chứng ngộ, những cái phẩm tính tốt đẹp, chẳng hạn như là trí tuệ, lòng từ bi, rồi lòng yêu thương chẳng hạn. Thì như vậy là chúng ta hiểu rằng bổn tôn không phải là chỉ là những cái thực thể ở bên ngoài của chúng ta, mà trên thực tế là bổn tôn ở ngay ở bên trong mỗi một chúng ta, mỗi một chúng sinh hữu tình như chúng ta đều là có một bổn tôn ở bên trong chính mình. Từ những cái con côn trùng rất là nhỏ như là con kiến cho đến những vị vua trời, vua của các vị thần linh cũng đều có những cái phẩm tính, đều có những cái khả năng, đều có những cái tiềm năng để trở thành một vị bổn tôn như vậy. Và ở đây một điều đáng rất là lưu ý, đấy là tất cả các chúng sinh hữu tình thì đều có những cái khả năng ngang bằng nhau, như nhau, để có thể tịnh hóa được những cái nhiễm ô của mình, tịnh hóa được những cái bất tịnh của mình, để tịnh hóa những cái nghiệp bất thiện, nghiệp xấu của mình, để đạt được những cái chứng ngộ hoàn toàn, để đạt được những cái phẩm tính hoàn toàn như là tâm từ bi, tâm yêu thương, rồi trí tuệ. Và như vậy thì chúng ta hiểu rằng là bổn tôn không phải là những người hay là những thực thể, những đối tượng ở bên ngoài của chúng ta, mà bổn tôn chính là ở bên trong chúng ta. Bản thân chúng ta là những bổn tôn, nhưng chúng ta là những bổn tôn ở dưới dạng tiềm năng, dưới dạng khả năng, và chúng ta là những bổn tôn chưa hoàn thành, chưa đạt được, chưa hoàn chỉnh, hay là chưa hoàn thành, chưa đạt được giác ngộ. Khi mà chúng ta hoàn toàn tịnh hóa được những điều bất tịnh, những điều tiêu cực, những điều uế tạp, những điều nhiễm ô, và chúng ta hoàn toàn là chứng ngộ được những điều tích cực, những cái phẩm tính tốt đẹp, thì khi đó thì chúng ta trở thành một vị bổn tôn, và chúng ta phản chiếu ở ngay trong chính mình, chính chúng ta là một vị bổn tôn chứ không phải là ai khác. Như vậy là nội bổn tôn chính là chúng ta có những cái năng lực, chúng ta có những cái tiềm năng, chúng ta có những cái khả năng, và chúng ta có những cái phẩm tính để có thể trở thành một vị bổn tôn, chứ không phải là ai khác cả. Khenpo. Okay, then what is yoga? Vậy thì yoga là gì ạ? Okay, yoga is not here. Okay, yoga is not written here. So yoga is to realize the inner aspect. Yoga, we use this the term yoga as soon as we hear the term yoga, then we immediately think about stretching, doing exercise, right? But here yoga does not mean the physical exercise. Yoga, the Sanskrit word yoga, means union in the fundamental reality. What does that mean? That means reaching to the original, or reaching to the true nature. Okay, reaching deep down to the true nature. That is the meaning of yoga. So here, how do you reach to the true nature of yourself? Your mind itself is already Buddha. But because we don't have the technique, we don't have the practice to realize that our mind, which is already Buddha, then we suffer in the samsara, right? Through the practice, through the Deity Yoga practice, through Metara practice or Kontheam Bodha practice, then we dig deep down into that nature of our mind, which is complete Buddha. Then we reach to the fundamental reality, unite with the fundamental reality. So that is the meaning of yoga. So Deity Yoga. Yep. Chúng ta chuyển sang cái từ thứ hai, cái thuật ngữ thứ hai ở đây,
là cái từ yoga. Yoga chúng ta hay dịch ra là gọi là yuja. Ở đây thì chúng ta khi mà nói đến từ yoga thì ngay lập tức là chúng ta nghĩ ngay đến chuyện là những cái động tác giống như là thể dục, vận động cơ thể, kéo giãn cơ thể, kéo giãn chân tay để mà tập thể dục về mặt xương khớp của chúng ta. Nhưng ở đây thì chúng ta hiểu rằng yoga là một từ Ấn Độ cổ, xuất phát từ tiếng Sanskrit. Thì yoga thì không phải ở đây trong bối cảnh của Phật giáo Kinh Văn Thừa của chúng ta thì không phải là một môn thể dục thể thao để mà kéo giãn xương khớp, để mà uốn dẻo, mà yoga ở đây là việc hiện thực hóa những cái khía cạnh bên trong của chúng ta. Yoga ở đây có nghĩa là gì? Yoga ở đây là sự hợp nhất với những cái sự thật, với những cái sự thật gọi là căn bản, sự thật gốc rễ, sự thật nền tảng, và hợp nhất với cái sự thật của nguồn gốc của chúng ta. Và đấy là sự thật về những cái bản tánh chân thật. Đó là khi mà chúng ta đi sâu hơn nữa thì đấy chính là yoga, chính là cái bản chất thực sự của chúng ta. Và làm thế nào để chúng ta đạt được, hay là chúng ta tiến tới được, chúng ta đạt được cái bản chất thực sự của chúng ta? Bởi vì tâm thức của chúng ta rõ ràng là bản thân chúng ta là một vị Phật. Tâm thức của chúng ta là tâm thức của một vị Phật. Thế nhưng mà chúng ta vì không thực hành, vì vô minh, vì không đào sâu suy nghĩ, mà chúng ta phải đau khổ ở trong cái cõi luân hồi này. Bởi vì chúng ta thiếu thực hành nên chúng ta không hiểu, không biết được cái nền tảng gốc rễ, nền tảng chân thật của chúng ta là gì. Và nhờ cái việc mà thực hành đạo sư du già, nhờ việc thực hành những bổn tôn chẳng hạn như là Đức Mẹ Tara, Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, thì chúng ta đào sâu hơn vào cái nền tảng tâm thức của mình. Tức là chúng ta đi vào cái bản chất cốt lõi, bản chất thực sự, bản chất nền tảng của tâm thức của mình, và chúng ta đạt được những cái chứng ngộ, chúng ta đạt được những cái phẩm tính của một vị Phật. Thì đó chính là cái nền tảng của sự thật, nền tảng của chân lý, của bản chất của tâm của chúng ta. Thì chúng ta hiểu đó là chính là pháp du già. Thì cái việc mà thực hành đạo sư du già hay là bổn tôn du già thì chính là một cái pháp thực hành để chúng ta tìm về cái bản nguyên của tâm thức của chúng ta, tìm về cái sự thật, cái nền tảng của tâm thức của chúng ta. Thì đấy chính là ý nghĩa của Deity Yoga hay là bổn tôn du già. Khenpo. Khenpo. You are just seeing my curriculum only. Yeah. Oh. Do you see? Sorry. Yeah, we don't see the curriculum, only a black screen là. No. Wait một chút nhé. No. Actually, I was sharing what? Yeah. PPT. You don't see the PPT? No là only a black screen with the name là. I see. Yeah. Maybe you open the document and then you put share screen là. Okay, got it now. Yeah, it's clear now. I can see là. I already explained and yeah, I was explaining this slide.
Okay. And so that is the Deity Yoga, right? And yoga is the peculiar feature of Vajrayana Buddhism that makes Vajrayana Buddhism different from all the other forms of Buddhism. You have Theravada Buddhism, you have Mahayana Buddhism, you have Tingdo Buddhism, and many different kinds of forms of Buddhism, right? But this is the only feature that makes Vajrayana Buddhism very, very much different from all the other Buddhism. Ở đây chúng ta có thể thấy rằng là chúng ta có rất là nhiều các cái trường phái, rất là nhiều cái tông phái Phật pháp khác nhau, chẳng hạn như là tông phái Thiền tông, Tịnh độ tông, rồi Nguyên thủy, Phật giáo Nguyên thủy, rồi Phật giáo Đại thừa. Nhưng mà cái phương pháp hay là cái pháp hành bổn tôn du già bổn tôn chính là một cái điểm đặc biệt hay là một cái trụ cột đặc biệt khiến cho Phật giáo Kim Cang Thừa khác biệt rõ ràng với các truyền thống Phật giáo khác, mà duy nhất cái pháp tu bổn tôn du già nó chỉ có ở trong Phật giáo Kim Cang Thừa mà không có ở trong các tông phái khác. Visualizing a deity and chanting mantra, other forms of Buddhism may also have, but Deity Yoga doesn't only mean that. There are many different kind of practices in visualization, also in chanting mantra. Also, there are many different kinds of Deity Yoga. So that's why I'm saying that Deity Yoga is the feature that makes Vajrayana Buddhism so peculiar, so different from other forms of Buddhism. Ở trên thực tế thì cái việc mà quán tưởng và tụng chú thì một số cái truyền thống Phật giáo khác cũng có thể là có, nhưng mà cái pháp hành bổn tôn du già bên cạnh cái việc là quán tưởng và tụng chú thì còn rất là nhiều các hình thức hành trì khác, thì đấy chính là cái sự khác biệt, tạo ra cái sự khác biệt đặc biệt của Phật giáo Kim Cang Thừa với các truyền thống Phật giáo khác. Okay, so now what is the purpose of Deity Yoga? The purpose of Deity Yoga, because the Deity Yoga is a very, very vast, very big subject, so its purpose is also really difficult to define in very simple lines. But anyhow, the purpose of Deity Yoga is to point out the wisdom, the pristine wisdom, non-dual wisdom in every sentient being that is concealed behind the day-to-day life patterns of the sentient beings. So to point out that true nature is the purpose of Deity Yoga. It's just like you have a treasure inside your house, but you look all around the world. Alchemy, you have that novel, right? Alchemy. Alchemy also has the same story, right? The man who was always sleeping on that bed, which is having a treasure box, but he has to travel all around the world. So that is just like what we are doing. We already have all the good qualities, the true Buddha nature inside us, but we always look outside. The purpose of Deity Yoga is to bring it out, to reflect the true nature of our own mind. Vậy thì ở đây thì chúng ta phải hiểu là cái mục đích của pháp tu bổn tôn du già ở đây là cái gì. Ở đây chúng ta có thể hiểu rằng là bổn tôn du già là một cái phạm trù rất là lớn, một cái pháp thực hành rất là vĩ đại mà khó có thể đưa ra một cái định nghĩa
về mục đích, ý nghĩa của pháp tu Bổn Tôn Du Già trong một vài cái dòng ngắn ngủi được. Nhưng mà ở đây thì thầy cố gắng là đưa ra một cái định nghĩa hay là một cái lời để giới thiệu về mục đích của pháp tu Bổn Tôn Du Già. Đấy là gì? Đấy là làm sao mà chỉ ra được cái trí tuệ bản nguyên của chúng ta, cái trí tuệ bất nhị của mỗi một chúng sinh của chúng ta, và làm sao mà trong cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta để chúng ta nhận thức được cái trí tuệ đó, cái vốn có của chúng ta trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta chỉ thẳng vào cái bản chất thực sự của tâm thức của chúng ta thông qua pháp tu Bổn Tôn Du Già. Và chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh mà thầy đưa lên ở trên màn hình, đấy là một cái hòm, giống như là một cái hòm kho báu. Chúng ta có sẵn một cái hòm kho báu ở trong nhà của mình, mà chúng ta cứ phải đi tìm, đi du lịch, đi khắp nơi trên thế giới để tìm cái kho báu này. Cái kho báu này bản chất của nó chính là bản tính của Phật. Bản tính của Phật chính là Phật tánh ở trong chính tâm thức của chúng ta. Trong chính tâm thức của chúng ta đã có sẵn Phật tánh, Phật tâm ở trong đây rồi. Thế mà chúng ta không biết, chúng ta cứ đi tìm, đi cầu ở khắp nơi, ở trên thế giới, ở khắp nơi, mà chúng ta không biết rằng là vốn dĩ ở trong cái cơ thể của chúng ta, trong tâm thức của chúng ta, nó đã có sẵn Phật tâm và Phật tánh rồi. Giống như cái câu chuyện về cái người mà đi khắp thế giới để tìm kho báu, mà không biết là kho báu ở ngay trong nền nhà của mình rồi. Thì như vậy, cái bản chất, cái mục đích của pháp tu Bổn Tôn Du Già là gì? Là để tìm ra, để chỉ ra được cái bản chất thật sự, cái bản tâm của chúng ta, đấy là tâm Phật của chúng ta. Và khi mà chúng ta hiểu được điều đó thì chúng ta đưa cái bản chất, cái tâm Phật của chúng ta ra, giống như là ra cái ánh sáng và đào cái kho báu của chúng ta lên, và chúng ta tìm về được cái bản chất thực sự của tâm thức của mình. Đấy chính là tâm Phật, đấy chính là tính Phật của chúng ta. Khenpo. And then also the habitual patterns of the ordinary being. What is the habitual pattern of an ordinary being? An ordinary being has the I, me, myself as the foundation, right? The core perception is I. From that, all the day-to-day habitual patterns pops out, reflects from that. From that, then all the proliferation means, like, if there is I, then there should be you. If there is I, me, then there should be mine. If there is you, then that should be yours. Like this, I, me, myself, mine, you, yourself, yours, like this, then everything stems from one to another, then it extends. It extends more and more. And then all the samsaric sentient beings are caught by this single perception, which is called I. So that is purifying. That is the purpose of Deity Yoga. Yeah, please. Ở đây chúng ta nói thêm một chút nữa về cái gọi là tập khí hàng ngày của chúng ta, hay còn gọi là thầy dịch ở đây là gọi là kiểu thói quen của chúng sinh thông thường. Tức là chúng ta nói về cái tập khí, cái gọi là cái thói quen của chúng ta, của chúng sinh bình thường. Thế nào là tập khí? Tập khí ở chúng ta ở đây là nó phát sinh từ cái chữ là tôi, của tôi, của tôi. Và từ cái chữ tôi, của tôi trong cái cuộc sống hàng ngày thì nó sinh ra là nó sẽ phản chiếu trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Nó sẽ phát sinh mối quan hệ là từ cái việc mà có tôi, của tôi, thì nó sẽ phát sinh ra là bạn, của bạn. Và từ cái mối quan hệ là tôi, của tôi, chính bản thân tôi, thì bạn, của bạn thân bạn, thì nó mới từ một cái mối quan hệ gốc này
nó mới làm nảy sinh, nó mới phát sinh mở rộng ra nhiều các cái quan hệ khác. Và tất cả các chúng sinh hữu tình ở trong cõi luân hồi đều bị trói buộc hay đều bị trói buộc bởi những cái nhận thức này về cái tôi, về cái bản ngã của mình. Do vậy mục đích của cái pháp tu đạo sư bổn tôn du già đấy là chính là để tịnh hóa cái tập khí này, tịnh hóa cái được gọi là cái tôi, cái của tôi và cái bản ngã của chúng ta. Through the practice of Deity Yoga, then you purify that I, me, myself, mine, and then if you purify that me, I, or mine, then naturally, when there is no me or I, then it doesn't reflect you or yours. So that is the purification by Deity Yoga. Yeah. Khi mà chúng ta hiểu rằng là cái mục đích của cái việc thực hành pháp tu bổn tôn du già là gì, là để chúng ta tịnh hóa tất cả những cái khái niệm, tất cả những cái nhận thức về tôi, chính tôi, của tôi. Và chúng ta khi mà chúng ta tịnh hóa được tất cả những cái khái niệm, những cái nhận thức, những cái tập khí về tôi, của tôi, thì tự nhiên là chúng ta sẽ tịnh hóa được những khái niệm là anh, bạn, của bạn. Và nhờ cái việc tịnh hóa những cái tập khí, những cái thói quen này, cái bản ngã này, thì chúng ta đạt được cái mục đích đấy là chúng ta tịnh hóa cái tâm thức của mình thông qua việc thực hành pháp tu bổn tôn du già. So in the Deity Yoga, you have two different kind of stages. Deity Yoga is divided into two stages. First is the development stage or creation stage, and then second is completion stage. It is called generation stage or creation stage, development stage first, and then second one is called completion stage. So here Buddhism is always practical. It is always realistic. How do we practice? That should be reflected in our day-to-day life. How we live in day-to-day life, that should be reflected in our practice. When sentient being, when a human being, okay, let's say a human being, when a human being comes into being, how does he come? He has to first be born, right? Through his taking birth, then a human being comes into being. So that is the reflection of generation stage, Zaidon Fatien. So that is the reflection of generation stage. Then that, let's say a boy, he is just born, right? So slowly he grows up, and then he becomes a child, teenager, adult, then a man, and so finally he lives this life and goes to the next world, right? Next life. So that is equivalent to completion stage. Birth is equivalent to generation stage, and being dead, dying, is equivalent to completion stage. So in our day-to-day life, we have these two things, right?
being born, and finally dying. In our practice, also these two we have, generation stage and completion stage. In between, boy, man will do lots and lots of things, right? So in practice also, we have lots and lots of things between these two stages, between the generation and the completion stage. Ở đây thì chúng ta hiểu rằng là cái pháp tu bổn tôn du già thì có thể được chia ra làm hai cái giai đoạn. Cái giai đoạn thứ nhất mà thầy dùng cái chữ phát triển, nhưng mà chúng ta dùng cái chữ nó chuẩn hơn, đấy là cái giai đoạn gọi là sinh khởi. Và giai đoạn thứ hai chính là giai đoạn thành tựu hay giai đoạn hoàn thành. Ở đây thì chúng ta có thể hiểu được rằng là trong với tư cách là một con người, với cách là một chúng sinh, thì chúng ta sẽ phải sinh ra và chúng ta cuối cùng là chúng ta chết đi. Vậy thì cái giai đoạn của con người chúng ta được chia ra làm hai giai đoạn như thế nào? Cái giai đoạn đầu tiên là khi mà chúng ta sinh ra, đầu tiên là chúng ta sẽ phải được sinh ra với tư cách là một con người, và sau đó thì chúng ta được nuôi dưỡng và chúng ta lớn dần lên. Thì cái giai đoạn đầu tiên đấy thì chúng ta được gọi là giai đoạn phát triển, hay còn gọi là giai đoạn sinh khởi. Khi mà chúng ta sinh ra, giả sử chúng ta sinh ra được làm người là một cậu bé, thì cậu bé đấy lớn dần lên trở thành một cái cậu thiếu niên rồi lớn lên thành một chàng trai, rồi chàng trai lớn lên trở thành một người đàn ông, sau đó trở thành một ông già, và cuối cùng thì ông già thì ông ấy sẽ phải chết đi và ông từ bỏ cái thế giới này và ông chuyển tiếp sang một cái cuộc đời tiếp theo. Như vậy thì chúng ta có thể hiểu được rằng là cái giai đoạn mà khi mà một con người, một chúng sinh được sinh ra, giai đoạn đầu tiên đấy thì tương tự như gọi là giai đoạn sinh khởi, hay còn gọi là giai đoạn phát triển. Và cái giai đoạn tiếp theo là cái giai đoạn mà đến khi mà người ta chết đi thì được gọi là tương tự như gọi là giai đoạn gọi là hoàn thành, giai đoạn kết thúc. Phản chiếu cái điều này ở trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta thì chúng ta thấy rất là rõ là từ lúc mà chúng ta, một con người được sinh ra, cho đến lúc mà chết đi thì nó chia ra làm hai giai đoạn, tức là giai đoạn phát triển và giai đoạn thành tựu, giai đoạn kết thúc. Thì tương tự như vậy trong cái pháp hành bổn tôn du già Deity Yoga của chúng ta, thì chúng ta cũng có hai giai đoạn, gọi là giai đoạn sinh khởi và giai đoạn thành tựu, giai đoạn phát triển và giai đoạn hoàn thành. Chúng ta có thể hình dung ra là cuộc đời của một con người từ làm một cậu bé, một chàng trai cho đến trở thành một người đàn ông, thì chúng ta sẽ phải làm rất nhiều việc trong đời. Thì tương tự như vậy trong cái giai đoạn phát triển của pháp tu bổn tôn du già thì chúng ta cũng phải làm rất là nhiều việc. Và cuối cùng thì đến cái giai đoạn cuối cùng, khi mà người đàn ông già và chết đi, tức là giai đoạn thành tựu, giai đoạn kết thúc, thì chúng ta cũng sẽ kết thúc cái phần thứ hai, tức là cái phần của pháp tu bổn tôn du già. Thì chúng ta có thể hình dung ra vậy, nó tương tự như cuộc đời của một con người. Thì pháp tu bổn tôn du già nó cũng có hai phần, giai đoạn phát triển và giai đoạn thành tựu. Khenpo. And in Buddhism, especially in Vajrayana Buddhism, death is also equally meaningful or happy time to being born, to birthday. Death and birth has no difference. They are equally important, equally valued. Once a baby is born, how much the family will celebrate. So, but in day-to-day life, we feel when we have a death, then we don't celebrate, right? In Vietnam, you have to announce like "Tin Buon," right? So it's not a celebration; it's a very Buon thing, right? But in Buddhism, especially in Vajrayana Buddhism, death is nothing Buon. Death is equally happy time to a birthday, because when a sentient being, a human being takes birth, he comes empty-handed, right? When that old man dies, also he dies empty-handed. He will not bring anything, right? He came here with empty hand, and he will go from here
with empty hand. So there is no difference. But Zai don't thank you, right? Completion stage is equal to death, because when someone dies, I'm not talking about the accidental death or all this, okay? I'm talking about the death which human being gradually dies, right? So if gradual death comes to him, natural death, if he dies a natural death, that means he has already lived his life, right? Successfully. He may die at 90 years old or 100 years old. Then he has already lived his life. He has done whatever he has to do. So that's why Zaidon thank you. The completion stage is equivalent to death. So that's why when we do the completion stage, also that means we are already completing the practice. That means we are already starting finding the true nature of mind. So death and completion stage are equal. Okay. Yeah. Ở đây thì xin các quý vị đạo hữu hết sức là chú ý lắng nghe cái phần này hết sức là quan trọng. Khi mà chúng ta có một cái chúng sinh, tức là một cái con người mà được sinh ra ở trên cái cõi đời này, thì cả gia đình, cả một dòng họ sẽ tổ chức kỷ niệm rất là vui mừng, rất là phấn khởi, rất là hạnh phúc. Nhưng mà trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta thì chúng ta lại không kỷ niệm cái việc, cái lễ hay cái ngày của một người chết đi. Mà ở Việt Nam thì các quý vị lại hay thông báo rằng là tin buồn khi mà có một thành viên ở trong gia đình ra đi hay là mất đi. Trên thực tế thì trong Phật Pháp, hay nói một cách cụ thể hơn là trong Phật Pháp, trong Phật giáo Kim Cang Thừa, thì cái chết chẳng có cái gì gọi là buồn cả. Bởi vì trên thực tế thì cái chết và cái sự sinh ra, tức là sự sinh ra của một đứa trẻ và sự chết đi của một người già, thì nó đều có tính hạnh phúc như nhau, nó đều có giá trị ngang bằng nhau, và không có gì khác biệt giữa cái việc một đứa bé sinh ra và một người đàn ông già chết đi cả. Hai cái đấy là như nhau, là giống như nhau. Bởi vì trong cuộc sống bình thường ấy, thực ra trong Phật Pháp ấy, trong Phật giáo thì khi mà một đứa trẻ sinh ra thì là đứa trẻ đấy sinh ra bằng hai bàn tay trắng. Một đứa trẻ chào đời bằng hai bàn tay trắng, tức là ra đời thì chẳng có gì cả, ngài hai bàn tay trắng. Và khi mà một người đàn ông già đến 90 tuổi, 100 tuổi từ giã cái cõi đời này để đi sang một cái cảnh giới khác hoặc sang một cõi đời khác, thì người đàn ông đấy cũng từ giã cõi đời này bằng hai bàn tay trắng, mà không hề mang đi được bất cứ một cái gì của cả tài sản danh vọng, không hề mang được cái gì cả. Như vậy là chào đời bằng hai bàn tay trắng, và lìa bỏ cõi đời này cũng bằng trắng hai bàn tay. Như vậy là cái chết và cái sự sinh ra của một cái chúng sinh mới không có gì khác nhau cả. Như vậy là cái sự sinh và cái sự tử thực ra là nó như nhau, nó chẳng qua chỉ là hai mặt của vấn đề mà thôi, chứ nó không có sự khác biệt gì cả. Như vậy ở đây chúng ta hiểu rằng là cái giai đoạn thành tựu hay là giai đoạn kết thúc ở trong pháp tu bổn tôn du giả thì nó cũng tương tự như là cái chết của một người già. Như vậy chúng ta ở đây chúng ta phải hiểu rằng là khi mà chúng ta nói đến cái chết ở đây, tức là chúng ta nói đến cái chết gọi là không phải là cái chết phi thời, tức là không phải là cái chết vì tai nạn, không phải là cái chết vì trẻ hay là chết vì những lý do khác, mà cái chết dần dần, chết vì tuổi già, tức là của một người chết một cách từ từ, tức là khi mà người ta sống đến tuổi già thì người ta sẽ chết đi rồi, tức là một cái chết tự nhiên. Tức là đối với một người mà đã sống được khoảng độ tầm 80, 90, 100 năm rồi thì người đấy đã hoàn thành tất cả những cái công việc mà mình cần phải làm trong một cuộc đời, trong một cõi đời này. Người ta hoàn thành tất cả những cái sứ mệnh của người ta, thì đến lúc người ta hoàn thành công việc rồi thì người ta phải từ giã cõi đời và người ta phải chuyển thế, chuyển kiếp. Thì khi đó thì nó cũng tương tự như là giai đoạn thành tựu trong cái pháp tu bổn tôn du già của chúng ta. Và khi mà chúng ta đã làm xong rất là các bước ở trong giai đoạn phát triển rồi thì đến giai đoạn thành tựu thì nó cũng tương tự như là cái chết của một người già mà thôi, nó cũng không hề khác biệt gì cả.
Như vậy là chúng ta có thể thấy rằng là trong suốt cả cuộc đời của mình thì chúng ta đã cố gắng đi tìm về cái bản chất thực sự của tâm thức của mình, và đến cuối đời thì chúng ta đã hiểu ra được cái bản chất thật sự của tâm thức của mình. Thì lúc đấy giống như là cái giai đoạn thành tựu của pháp tu, và chúng ta kết thúc cái phần pháp hành của mình cũng giống tương tự như là chúng ta kết thúc cái cuộc đời của mình bằng cái chết. Thì như vậy là cái chết trong cuộc đời của con người nó tương tự như giai đoạn thành tựu của pháp tu bổn tôn du già. Khenpo. And then the generation stage. So we Deity Yoga into two, right? Completion, generation stage and completion stage. So completion stage we keep for the later. So now we focus on the generation stage. So generation stage also we have two different ways of practicing generation stage. So first one is called the gradual approach, and then second one is called sudden approach. Gradual approach is mostly prescribed for very high level of intelligence, very good karmic destiny, who has very high intelligence to practice this. You may understand through the word gradual, right? Gradual. A human being comes into being. How does it come to being? First, the mother will be conceiving the baby, then the 9 months in the mother's womb, slowly everything comes into being, right? When we do this kind of practice, also we do gradually. How? First we do the seek refuge, generating bodhicitta, and then meditating on emptiness. Slowly we go to create the whole beautiful form of the deity. So that is called gradual approach. And sudden approach is prescribed for the highest level of intelligence. This is very equivalent to in Buddhism. You know that 4 ways of taking birth, right? Egg, from moisture, from womb, and from miracle, right? Gradual approach is for the being born from egg, moisture, and womb. And the sudden approach is equivalent to taking birth from miracle born. So it's prescribed for very high level of practice. In this practice, we as soon as the practitioner sit on the cushion, practicing cushion, he immediately assumes himself as the concerned deity. So that is called sudden approach. So in this or 1 month practice, that we will mostly focus on the gradual approach. Okay, please. Ở đây thì chúng ta hôm nay thì thầy đã giới thiệu với quý vị về 2 cái giai đoạn, là giai đoạn sinh khởi, giai đoạn phát triển, với cả giai đoạn hoàn thành của pháp tu bổn tôn du già. Nhưng mà trong cái giai đoạn phát triển thì lại chia ra làm 2 cái cách tiếp cận. Thứ nhất là cách tiếp cận một cách dần dần. Chúng ta ở đây thì thầy đánh nó hơi sai chính tả một tí, tức là tiệm tu, tức là tiệm ở đây là tiệm tiến, tức là dần dần, từng bước một thì gọi là tiệm tiến, tiệm tu. Còn cái cách tiếp cận thứ hai là cách tiếp cận lập tức, mà tiếng Hán người ta gọi là đốn ngộ, tức là
ngộ ra một cách tức thời, ngộ ra một cách ngay lập tức, tức là tiếng Anh nó là gọi là sudden approach, tức là sudden, tức là bất ngờ, bất chợt, ngạc nhiên thì gọi là đốn ngộ. Đốn ngộ tức là ngộ ra một cách ngay lập tức, ngộ ra một cách tức thời. Thì ở đây là có hai cách tiếp cận, một cái là tiệm tu tức là dần dần từng bước một, và đốn ngộ tức là ngay lập tức, tức thời. Thì ở đây tức là chúng sinh mà thuộc các căn cơ khác nhau thì sẽ dùng các cách tiếp cận khác nhau. Với những chúng sinh mà có trí tuệ tốt, có những cái căn cơ tốt, có trí tuệ mà khá, thì chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là tiệm tu, tức là tiến bộ dần dần, nhận thức ra dần dần. Còn những cái chúng sinh mà ở bậc rất là cao, những chúng sinh mà có trí tuệ vượt trội hơn người thì sẽ chọn cái cách tu là lập tức đốn ngộ. Thì ở đây chúng ta hiểu rằng là với một chúng sinh bình thường, với một con người, thì chúng ta để mà sinh ra được làm người thì trước tiên là chúng ta cần phải nhập thai mẹ vào trong thai của mẹ. Sau đó thì người mẹ sẽ mang thai đó vào thai đó 9 tháng 10 ngày, và sau 9 tháng 10 ngày thì sinh ra đứa trẻ một cách dần dần, và sau đó đứa trẻ sinh ra và đứa trẻ lớn lên dần dần. Thì đứa trẻ cũng giống như là cái phương pháp tu của chúng ta, thì nó phải lớn lên từng ngày, từng giờ một, và nó một cách từ từ, gọi là tiệm tiến. Nhưng mà với những cái đứa trẻ mà có, tức là với cái cách tu tiệm tiến thì là chúng ta sẽ tu như thế nào? Hàng ngày là chúng ta đều bắt đầu bằng cái việc là tụng quy y, sau đó thì chúng ta phát bồ đề tâm, chúng ta sẽ thiền quán về tánh không, sau đó thì chúng ta sẽ thiền sẽ quán tưởng đến các cái bậc bổn tôn rất là tươi đẹp. Đấy là cái gọi là cái bước gọi là tiệm tu, tức là chúng ta dần dần từng bước một, chúng ta đi từng bước một. Thì đấy là dành cho những người mà có căn cơ vừa phải, căn cơ khá. Còn những cái người mà có những cái căn cơ vượt trội, tức là căn cơ bậc rất là cao, thì họ sẽ dùng cái phương pháp gọi là đốn ngộ. Chúng ta hiểu rằng là trong kinh điển của Phật giáo thì Đức Phật đã nói về 4 cái cách sinh ra ở trên cái cõi đời này. Tức là một chúng sinh có thể sinh ra nhờ sinh bằng trứng, nhờ sinh bằng noãn, nhờ sinh bằng hơi ẩm, nhờ sinh bằng bào thai, rồi nhờ sinh bằng các cái cách thức rất là kỳ diệu, kỳ lạ khác. Thì như vậy thì đối với những người mà được sinh ra một cách bình thường như bào thai như chúng ta, thì chúng ta sẽ tu theo cái kiểu là dần dần tiếp tu, tiếp tiến. Còn với những cái bậc mà đặc biệt được sinh ra những cái pháp kỳ diệu thì họ sẽ là những người mà có cái căn cơ cực kỳ cao, thì họ sẽ tu theo cái phước tu gọi là đốn ngộ. Tức là ngay khi mà họ ngồi xuống cái bồ đoàn ấy, thì họ đã quán tưởng họ là các vị bổn tôn rồi, thì ngay lập tức thì họ đã có thể chứng ngộ cái bổn tôn rồi. Thì trong 1 tháng tới thì chúng ta sẽ chủ yếu là tập trung vào pháp tu dần dần, tức là tiếp tu, chứ chúng ta không phải là những bậc cao nhân để mà chúng ta áp dụng cái cách thức tu đốn ngộ. Khenpo. Okay, and then the obscuration in generation stage, right? The obscuration for generation is the eye. We always look at our this Nguồn, right? Five aggregates. We look at these 5 aggregates and then we say I. Yeah. This is the obscuration that obstructs one to realize one's nature of one's own mind. So just stage purifies that. Yeah. In generation stage, we have many different kinds of visualizing techniques. Just like the normal one is that we visualize. If you are doing a metara practice, then you visualize metara above your head, and you visualize yourself as you perceive yourself as yourself, right? Not metara. Metara is above your head. So that is the normal one. So if you practice more, then you little go deeper, then you bring metara as yourself. You don't consider yourself as yourself, but your Nguồn, your
five aggregate transforms into the enlightened body, speech, and mind of Metara. So that is how you slowly remove the feeling of I towards these five aggregates. Okay. Yeah. Khi mà chúng ta tiến hành cái pháp tu bổn tôn du già thì chúng ta có thể là sẽ gặp phải rất là nhiều cái chướng ngại trên cái giai đoạn phát triển, mà cái chướng ngại chính ở trong cái giai đoạn phát triển này chính là cái định kiến của chúng ta về cái được gọi là tôi, bản thân tôi, cái bản ngã của chúng ta và cái của tôi, thì chính là cái được gọi là cái tôi, cái bản ngã này nó là một cái chướng ngại tạo ra cho chính chúng ta. Và vì là chúng ta được cấu tạo bởi ngũ uẩn, thân của chúng ta là thân ngũ đại, thân tứ đại, và khi mà cái tứ đại này nó chính là cái trở ngại cho chúng ta. Và trong cái giai đoạn phát triển này thì chúng ta sẽ cần phải tịnh hóa tất cả những cái chướng ngại đó mà do sinh ra từ chính cái được gọi là tôi, ta, cái bản ngã của chúng ta. Và chúng ta cần phải tịnh hóa tất cả những cái định kiến đó trong bản thân của chúng ta. Và trong cái giai đoạn phát triển này thì chúng ta sẽ phải áp dụng rất là nhiều cái kỹ thuật quán tưởng. Thông thường thì chúng ta hay quán tưởng chẳng hạn như một vị bổn tôn như là Đức Mẹ Tara, thì chúng ta hay quán tưởng Đức Mẹ Tara là ở trên đầu của chúng ta, tức là Ngài ngự ở trên đầu ở phía trước của chúng ta, thì chúng ta quán tưởng Đức Tara xuất hiện ở trước chúng ta, còn bản thân chúng ta thì vẫn là chúng ta. Thì đấy là cái bước đầu tiên của chúng ta quán tưởng Mẹ Tara là Đức Bổn Tôn Tara xuất hiện ở trước chúng ta. Nhưng mà khi mà chúng ta thực hành nhiều hơn, thực hành sâu hơn, thì chúng ta sẽ quán tưởng Mẹ Tara chính là bản thân chúng ta. Khi đó thì chúng ta không còn là chúng ta nữa, mà cái thân tứ đại, thân ngũ đại của chúng ta, cái thân ngũ uẩn của chúng ta nó chuyển hóa, nó được tịnh hóa, và chúng ta trở thành cái thân khẩu ý của chúng ta chuyển hóa thành cái thân thanh tịnh của thân khẩu ý của Đức Mẹ Tara. Và dần dần từng bước một thì chúng ta sẽ tịnh hóa tất cả những cái nhiễm ô của bản thân mình và tịnh hóa cái tâm thức của mình để chúng ta hội nhập hay là chúng ta tương ưng với bổn tôn của chúng ta là Mẹ Tara chẳng hạn. Thì đấy là cách thức mà chúng ta quán tưởng một vị bổn tôn. Then when you do that kind of practice, it's not going to happen immediately, right? But slowly, gradually, when you practice in this way, then you will enfeeble your ego-centric perception. Your ego-centric perception will be loosen it. Earlier, when you don't have that kind of practice, you have a very, very strong grasp on your five aggregates as I. But through this practice, then that strong grip will be loosened. Slowly, it will make you come very closer to the complete enlightenment. For example, if you are doing the practice of Konthyam then this practice will bring you more closer to the actual Konthyam Botat. Yes. Yeah. Khi mà chúng ta thực hành quán tưởng như vậy thì không phải là một lúc mà cái điều này nó xảy ra ngay được với chúng ta, nhưng mà chúng ta sẽ thông qua cái việc thực hành thì cái việc mà tịnh hóa cái tâm thức của mình nó sẽ ngày càng trở nên rõ ràng hơn. Chúng ta bị định kiến bởi những cái quan niệm về lấy bản thân mình làm trung tâm, tức là cái tôi rất là to, cái bản ngã của mình rất là to, thậm chí là thầy dùng ở đây cái từ super ego, tức là gọi là cái siêu bản ngã. Tức là những người có cái tôi không phải là cái tôi nữa mà là cái bản ngã nó quá to, quá vĩ đại, thì đấy chính là cái trở ngại của chúng ta. Thì khi mà chúng ta thực hành pháp tu bổn tôn du già, chúng ta tịnh hóa cái tâm thức của mình, thì dần dần những cái nhận thức lấy cái định kiến là lấy mình làm trung tâm
lấy mình làm chùa rốn của vũ trụ, rồi những cái bản ngã của mình, thì dần dần nó ngày càng nó nhỏ hẹp đi, nó càng dần dần nó càng biến mất đi, và cái ngũ uẩn của chúng ta ngày càng nó càng bớt nhiễm ô đi, thì dần dần là chúng ta sẽ tịnh hóa được tâm thức của mình, và chúng ta đạt được đến cái sự giác ngộ của vị Bổn Tôn, và chúng ta tương ưng với cả vị Bổn Tôn. Giống như chẳng hạn như là chúng ta thiền quán về Đức Quán Thiêm Bồ Tát chẳng hạn, thì ngày thì chúng ta càng gần gũi với những cái phẩm tính tốt đẹp của Đức Quán Thiêm Bồ Tát, và khi đó thì chúng ta thực sự là nhận được cái bản tính, cái bản chất, cái bản tâm thực sự của mình tương ưng với cả bản tâm của các vị Bổn Tôn mà chúng ta thực hành trong pháp tu Bổn Tôn du giảng. Empola. And yeah, and then to relinquish that ego, then it will bring lots and lots of benefits. Because if you have ego, then ego means grasping to the five aggregate as I, then it will bring all the wrongdoings, right? As we discussed that from when you have I, then naturally reflects on you, mine, yours, and then brings all the wrongdoings. But just separating you and me is very, very simple one, right? But in our practice, the most destruction the egocentric perception brings is that it obstructs us to go deeper into ourselves, to reveal the Buddha nature in ourselves. It obstructs in that way. So that's why the egocentric perception is very much needed to purify in the generation stage. Okay. Yeah. Ở trong cái giai đoạn phát triển ấy, thì một cái chướng ngại lớn nhất, chướng ngại to nhất, chướng ngại vĩ đại nhất chính là cái gì? Chính là cái tâm thức lấy mình làm trung tâm. Khi mà một ai đó có cái quan điểm về cái tôi, cái bản ngã của mình, luôn luôn lấy mình làm rốn của vũ trụ, luôn luôn lấy mình làm rốn của mọi thứ, làm trung tâm của mọi thứ, thì người đó sẽ tạo ra những cái chướng ngại cực kỳ lớn. Bởi vì khi đó người đó sẽ không đi sâu được hơn về chính cái bản tâm của mình. Do vậy là khi mà thực hành thì người đó sẽ không đi sâu, đi xa hơn được về cái bản tâm của mình. Cho nên là cái chướng ngại lớn nhất đấy chính là việc mà chúng ta bị cái định kiến về tôi, về của tôi, về cái tôi, cái bản ngã của mình, dẫn đến chúng ta phản chiếu tương ứng là anh, bạn, của bạn. Và chính những cái quan niệm, cái định kiến về việc cái bản ngã, về việc lấy cái tôi làm trung tâm này, nó sẽ cản trở cái bước tiến bộ của chúng ta trên bước đường tu tập ở trong giai đoạn phát triển của pháp tu Bổn Tôn du gia. Do vậy là chúng ta cần phải cố gắng để tịnh hóa cái định kiến này, để tịnh hóa cái tập khí lấy mình làm trung tâm, tịnh hóa cái tôi, cái bản ngã của mình trong các cái bước phát triển của cái việc thực hành pháp tu Bổn Tôn du gia. Khenpo. And then purifications in the giai đoạn Pháp Koya. Yeah. Okay. In the generation stage, so the things to be purified are these things. First one is ordinary aspects. You have three aspects, okay? First one is ordinary, second appearance, and then third clinging. What is ordinary? Ordinary, how do we feel about ourselves? If I am a human being, being born in Hanoi, and then if my name is Mr. Tang, then I am that ordinary being, right? I don't have any special thing. I'm just an ordinary being, Mr. Tang in Hanoi. That is the ordinary
aspect. I don't feel anything special about myself. I feel myself as just like another human being, which is full of negativities. That is the aspect of ordinary. So I have already perceived myself as myself, then everything comes to me, becomes an appearance for me. For example, if I have a car, then that car appears as a car for me. That car doesn't appear as a transporter for me, but that appears for me as my belonging. Okay, so everything appears to me. Then it brings the third one, the clinging. Then I cling on that my car, like this. If you have success, then you are too much enjoying, too much attached to that success. If you are failing, that time you're clinging to that success, right? If you have failure, then you hate that failure too much. You want to get rid of failure that too much. And then you're always thinking about how to get rid of that failure. So again, you're clinging on that failure. So these are the three things: ordinary aspect, appearance aspect, and then clinging aspects. These are the things to purify in generation stage. Ở đây ở trong giai đoạn phát triển thì chúng ta cần phải tịnh hóa ba cái phương diện hay là ba cái khía cạnh của vấn đề ở đây là gì? Thứ nhất là chúng ta cần phải tịnh hóa cái khía cạnh thông thường của vấn đề. Vấn đề thứ hai đấy là cái khía cạnh gọi là cái ngoại hình, hay còn gọi là cái bề mặt của cái vấn đề. Và thứ ba là vấn đề phương diện bám chấp. Ở đây thầy lấy một ví dụ là chẳng hạn như là khi mà chúng ta có cái định kiến về tôi, về tôi, chẳng hạn như là tôi là một chàng trai, tôi sinh ra ở Hà Nội và tên tôi là Thanh chẳng hạn, thì tôi phải coi rằng là cái việc tôi là một chàng trai sinh ra ở Hà Nội và cái việc tôi tên là Thanh là một việc hết sức là bình thường. Tôi chỉ là một người bình thường và tôi chẳng có cái gì đặc biệt về tất cả những cái điều đó cả. Và vì tôi là một người bình thường cho nên là tôi vẫn đầy những cái điều tiêu cực, đầy những cái nhiễm ô mà tôi cần phải tịnh hóa. Và khi đó thì mọi thứ xuất hiện trước tôi, appearance đây là xuất hiện, tức là cái bề mặt xuất hiện ở trước tôi, chẳng hạn như là một chiếc ô tô chẳng hạn. Khi mà tôi có một cái chiếc xe ô tô thì cái xe ô tô này là xuất hiện trước tôi, nó không phải chỉ đơn giản là một cái phương tiện vận tải của tôi mà nó là một cái ô tô của tôi. Như vậy ở đây là từ cái chỗ là cái quan niệm về tôi, về bản thân mình, thì nó dẫn đến cái phương diện thứ hai, đấy là ngoại hình của vấn đề, và dẫn đến cái phương diện thứ ba, đấy là khi mà cái ô tô này xuất hiện trước tôi, nó là ô tô của tôi, thì dẫn đến cái sự bám chấp, sự bám luyến của chúng ta vào cái đối tượng đó. Vì khi mà cái ô tô xuất hiện thì chúng ta sẽ dẫn đến sự bám chấp vào cái ô tô đấy, và có thể là chúng ta sẽ rất là bám chấp về những cái thành tựu, về những cái sự thành công của mình ở trong cuộc đời. Và ngược lại thì cái việc bên cạnh những cái thành công, thành tựu ở trong cuộc đời thì chúng ta cũng có những cái thất bại, những cái không thành công. Thì khi mà chúng ta thất bại và chúng ta không thành công thì chúng ta rất là ghét những cái thất bại đó, và chúng ta muốn tìm mọi cách để xóa bỏ, để thoát khỏi cái thất bại đó. Thì cái khi mà tâm của chúng ta bị bám chấp quá nhiều vào cái việc mà thất bại đó thì dẫn đến cái việc là chúng ta bị bám chấp, và khi mà chúng ta muốn từ bỏ hay là muốn xóa nhòa cái thất bại đó thì đấy cũng là một hình thức của tâm bám chấp nó nổi lên. Như vậy là chúng ta thấy rằng là trong cái giai đoạn thực hành phát triển của pháp tu bổn tôn du già thì chúng ta cần phải tịnh hóa cái tâm thức của mình ở trên cả ba phương diện, tức là phương diện thông thường, phương diện là ngoại hình, và phương diện bám chấp, tức là cái này thì nó sẽ dẫn đến cái kia, và chúng ta cần phải tịnh hóa cái tâm thức của mình để cho tâm thức của mình được thanh tịnh. Khenpo.
Khenpo.ANLAC. Okay. Yeah. These are actually, when you just listen, these are not so easy to understand, but when we combine these theories, these philosophies with our practice, then it will be easier for you to practice. So today I'm introducing the practice, so that's why I need to say all these things, but from the next class we will be doing the real practice. So then when we do the practice, then we combine these ideologies or these philosophies with our own practice, then it will be easier for you to understand. Okay. Yeah. Yeah. Như vậy là ngày hôm nay thì quý vị đã lắng nghe thầy giải thích giảng giải về pháp tu bổn tôn du già, tất cả những vấn đề lý thuyết, tất cả những vấn đề về triết lý, triết học của pháp tu bổn tôn du già. Bởi vì là hôm nay là buổi giảng đầu tiên trong cả một cái chuỗi giảng cả một tháng của thầy, cho nên là thầy phải giải thích tất cả cặn kẽ cho quý vị hiểu thế nào là các cái khía cạnh lý thuyết, các khía cạnh triết lý của pháp tu bổn tôn du già. Thì có thể là nó sẽ hơi khó hiểu đối với quý vị, nhưng mà trong cái buổi học tới thì khi mà quý vị cùng với thầy thực hành, kết hợp giữa lý thuyết và thực hành, chắc là quý vị sẽ hiểu rõ hơn tất cả những khía cạnh lý thuyết cũng như là khía cạnh triết lý của pháp tu bổn tôn du già Khenpo.ANLAC. So from the next class, then we will be doing actual practice. Then from the next class, last 10 to 15 minutes, you can keep as Q&A. If you have any question, then we can make as a, because we are going to do practice and it will be mostly like interactive with each other. Yeah. Okay. Trong cái buổi giảng tiếp theo ấy, thì là thầy sẽ hướng dẫn quý vị cách thức thực hành pháp tu này, và cuối cái buổi thực hành thì thầy sẽ dành ra khoảng độ 5 đến 10 phút để cho quý vị có thể đặt câu hỏi và thầy sẽ giải đáp các thắc mắc của quý vị. Còn trong cái buổi học tiếp theo, tức là vào tối thứ 5 tới, thì phần lớn cái thời gian thì sẽ là thời gian tương tác giữa thầy và quý vị đạo hữu, cho nên là quý vị cũng có thể sẽ dễ dàng hiểu hơn được cái bài học ngày hôm nay. And then if we need it, then I will be providing the practice manual, but other than that, I'm not going to give you any materials. Don't ask for materials, okay? No materials. Trong trường hợp mà chúng ta thực hành ấy, nếu mà cần thiết ấy, thì thầy sẽ cung cấp các cái nghi quỹ, các cái quyển tài liệu cho quý vị. Nhưng mà trong cái buổi giảng ngày hôm nay thì thầy cũng hy vọng là quý vị đã ghi chú lại tất cả những cái lời giảng của thầy. Còn nếu không có thì buổi giảng tiếp theo thì chúng ta không cần phải ghi chép nhiều, và chúng ta cũng không cần phải có những cái ghi quỹ hay không cần phải có những cái cuốn sách hướng dẫn. Okay, so that's all for today. We dedicate the merit. Vâng, đấy là toàn bộ cái nội dung của buổi học ngày hôm nay, và bây giờ thì chúng ta sẽ hồi hướng công đức. Sambo chishru teti tada lakine kinchon sambo rechuru chi chan chusem chorimbo chi makiwa nam kijurshi kiba nyamba mibaya onne ponto pelwara sho. Okay. Thank you very much, Khenpo.ANLAC. Good night, Khenpo.ANLAC. See you on Thursday evening, Khenpo.ANLAC. Okay, see you. Okay, see you. Good night, Khenpo.ANLAC.